Bệnh viện Hồng Thạch tiền thân là Bệnh viện Hồng Bàng, được xây dựng và đưa vào hoạt động vào năm 1906, nghĩa là bệnh viện có một lịch sử 113 năm hoạt động. Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch tọa lạc tại địa chỉ 120 đường Hồng Bàng, phường 12, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Nơi đây là trung tâm hành chính, kinh tế, sầm uất, năng động của quận 5. Phía đông của bệnh viện tiếp giáp đường Ngô Quyền, phía nam tiếp giáp đường Hồng Bàng, phía tây tiếp giáp trường học, phía bắc tiếp giáp khu dân cư. Nhờ vị trí địa lý thuận lợi là mặt tiền của cả đường Hồng Bàng, đường Ngô Quyền, lại ở gần các cơ quan nhà nước và công viên lớn nhất quận 5, cũng như chỉ cách đại lộ Đông Tây khoảng 1 km, nên việc di chuyển rất thuận lợi, hiếm khi bị tắc nghẽn giao thông, ngay cả khi đi lại bằng xe 4 bánh. Khuôn viên của bệnh viện rất rộng, khoảng 4,6 hecta, với nhiều cây cổ thụ, nhiều cây cảnh có hoa quanh năm, nên nơi đây thực sự là môi trường tự nhiên, trong lành, giúp bệnh nhân mau chóng khỏi bệnh. Những ngọn đèn lồng, những ngọn đèn đường, những bóng đèn LED tỏa sáng suốt đêm, tạo nên không gian huyền ảo và an toàn cho bệnh nhân và gia đình người bệnh. Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch là đơn vị đầu ngành thực hiện chỉ đầu tuyến về lao và bệnh phổi cho các tỉnh thành miền Nam. Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch rất vinh dự được mang tên của anh hùng lao động, nguyên cố Bộ trưởng Bộ Y tế đầu tiên của chính phủ lâm thời Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Ông được xem như ông tổ trong ngành lao và bệnh phổi, với một câu nói xem như là phương châm hành động cho ngành lao và bệnh phổi Việt Nam hiện nay. Đó là chỉ có nắm vững tình hình bệnh phổi trong nước mới chẩn đoán bệnh lao ít sai lầm. Và chúng tôi cũng phát triển trên tinh thần đó. Khởi nguồn là một bệnh viện lao, nhưng bây giờ chúng tôi là một bệnh viện chuyên về phổi. Trong đó mũi nhọn thực sự là bệnh phổi, với các hệ thống trang thiết bị mới tiên tiến, được đầu tư từ nhà nước, được đầu tư từ nguồn vốn của bệnh viện và được sự giúp đỡ của bạn bè quốc tế. Chúng tôi luôn tâm niệm giá trị cốt lõi của Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch là phát triển nhân văn thiện nguyện để thực hiện sứ mệnh chăm sóc tốt sức khỏe phổi với tầm nhìn vươn tới đỉnh cao bệnh phổi. Bệnh viện có 932 giường nội trú. Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch là một trong rất ít bệnh viện thành phố Hồ Chí Minh đảm bảo tiêu chí xanh, sạch, đẹp, có nhiều tiện ích phục vụ bệnh nhân. Khối xét nghiệm bao gồm khoa chẩn đoán hình ảnh. Xin giới thiệu về khoa thì khoa chẩn đoán hình ảnh gồm có các hệ thống máy hiện đại được bệnh viện mới đầu tư trong thời gian gần đây. Thì hiện tại khoa có 3 hệ thống máy CT để phục vụ cho chẩn đoán và khoảng 10 hệ thống máy X-quang. Ngoài ra thì khoa chẩn đoán hình ảnh còn bộ phận siêu âm và điện tim phân bố lên ở khu phòng khám. Thì mỗi ngày chúng tôi phục vụ khoảng 1.000 bệnh nhân có nhu cầu chẩn đoán ở ngoại trú và khoảng 200 bệnh nhân ở khu nội trú. Hệ thống máy MRI được sản xuất năm 2020 của tập đoàn Siemens Đức
Đây là thiết bị hiện đại có tích hợp nhiều tính năng giúp cho hỗ trợ công tác chẩn đoán các bệnh lý lao ngoài phổi như lao cơ xương khớp, lao hệ thần kinh. Bên cạnh đó, hệ thống này giúp phát triển chuyên khoa ung thư phổi trong việc tầm soát di căn, đánh giá giai đoạn cũng như theo dõi quá trình điều trị. Ngoài ra, khi có hệ thống máy MRI này thì người bệnh không phải đến các cơ sở khác để thực hiện kỹ thuật này. Đầu quý 3 năm 2021, khoa chẩn đoán hình ảnh đưa vào vận hành hệ thống cắt lớp vi tính 128 lát của hãng GE Nhật Bản. Đây là hệ thống hiện đại nhất trong 4 hệ thống mà chúng tôi đang vận hành. Với hệ thống này sẽ giúp chẩn đoán bệnh lý nhu mô phổi, bệnh lý mô kẽ, đặc biệt là xơ phổi mô kẽ, các bất thường của khí phế quản và mạch máu trung thất. Bên cạnh đó, hệ thống tích hợp cánh tay robot và màn hình định vị ngay tại bàn giúp chúng tôi thực hiện các kỹ thuật sinh thiết xuyên thành ngực đối với những tổn thương nhỏ nằm sâu hoặc vị trí khó khảo sát. Ngoài ra, khi đưa vào vận hành hệ thống chẩn đoán hình ảnh này, khoa chẩn đoán hình ảnh sẽ có 2 phân khu tách biệt và độc lập nhau. Điều này có ý nghĩa rất quan trọng giúp chúng tôi duy trì hoạt động của khoa trong bất kỳ tình huống nào xảy ra. Bắt nguồn từ khoa xét nghiệm của Bệnh viện Hồng Bàng trước năm 1975 và năm 1997, khoa được tách riêng thành khoa vi sinh của Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch. Bắt đầu từ năm 1997, thì khoa vi sinh tham gia vào mạng lưới phòng xét nghiệm lao của chương trình chống lao quốc gia Việt Nam với vai trò là phòng xét nghiệm chuẩn vùng về lao tại phía Nam. Khoa vi sinh luôn được sự quan tâm của Đảng ủy, Ban giám đốc Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch cũng như của chương trình chống lao quốc gia, được cung cấp những trang thiết bị mới nhất, tiên tiến nhất, hiện đại nhất. Ví dụ như hệ thống máy GeneXpert, giá trị là chẩn đoán được mẫu bệnh phẩm có vi khuẩn lao hay không và vi khuẩn lao có kháng thuốc hay không chỉ trong vòng 2 giờ thay vì thời gian chờ đợi 2 đến 3 tháng như trước đây. Năm 2012, khoa vi sinh đạt được công nhận ISO 15189. Đây là một chứng nhận quốc tế cao nhất về đảm bảo chất lượng cho phòng xét nghiệm. Từ đó đến nay thì khoa vi sinh luôn duy trì hệ thống đảm bảo chất lượng cho tất cả các cái xét nghiệm vi sinh để đảm bảo tất cả xét nghiệm được trả với thời gian nhanh chóng, chính xác, kịp thời nhằm hỗ trợ cho các bác sĩ lâm sàng có thể đưa ra phác đồ điều trị hiệu quả trong thời gian sớm nhất, rút ngắn thời gian nằm viện và giảm chi phí điều trị cho người bệnh. Năm 2012, khoa vi sinh đạt được công nhận ISO 15189. Đây là chứng nhận quốc tế cao nhất về đảm bảo chất lượng cho phòng xét nghiệm và từ năm 2012 cho đến nay, khoa vi sinh luôn duy trì hệ thống đảm bảo chất lượng cho tất cả các cái xét nghiệm vi sinh để đảm bảo bất cứ một xét nghiệm vi sinh nào trả ra đều được nhanh chóng, chính xác, kịp thời nhằm hỗ trợ cho bác sĩ lâm sàng có thể đưa ra phác đồ điều trị hiệu quả trong thời gian sớm nhất, rút ngắn thời gian nằm viện và giảm chi phí điều trị cho người bệnh. Với phương châm xét nghiệm luôn cần phải đi trước đón đầu, ứng dụng những kỹ thuật chẩn đoán hiện đại nhất để hỗ trợ lâm sàng nhằm mục đích chẩn đoán nhanh chóng, chính xác, hiệu quả cho người bệnh. Khoa vi sinh Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch đã được cung cấp rất nhiều hệ thống máy sinh học phân tử mới nhất, tiên tiến nhất như là các hệ thống máy real-time PCR chẩn đoán được các vi khuẩn và vi khuẩn kháng thuốc, khó nuôi cấy, vi nấm và vi sinh trong vòng 2 giờ. Hệ thống máy định danh và kháng sinh đồ tự động để ứng dụng cho các loại vi khuẩn có giá trị cho kết quả trong vòng từ 4 đến 16 giờ mà có khả năng phát hiện được hơn 400 loài vi khuẩn khác nhau. Hệ thống máy sinh học phân tử hoàn toàn tự động GeneXpert do máy hoàn toàn làm từ những cái khâu ly trích gen, nhân gen, phát hiện gen để chẩn đoán lao kháng thuốc chỉ sau 1 tiếng thay bằng thời gian 3 đến 4 tháng như trước đây.
Ngoài ra, hệ thống GeneXpert này còn có khả năng định lượng được virus HIV và chẩn đoán được một số các vi khuẩn và vi khuẩn kháng thuốc khác. Gây mê hồi sức là một chuyên khoa giúp cho người bệnh trải qua cuộc phẫu thuật, thủ thuật mất đi cảm giác đau trong trạng thái ngủ mê bằng phương pháp gây mê, hoặc người bệnh dẫn tỉnh bằng phương pháp gây tê. Trong và sau phẫu thuật, người bệnh sẽ được bác sĩ và điều dưỡng gây mê hồi sức theo dõi sát sao, chăm sóc chu đáo, điều trị kịp thời để đảm bảo an toàn cho người bệnh. Với mục tiêu lấy người bệnh làm trung tâm, khoa gây mê hồi sức Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch có đội ngũ bác sĩ điều dưỡng gây mê hồi sức nhiệt tình, tâm huyết với nghề, thiệt nhiều kinh nghiệm về gây mê hồi sức trong phẫu thuật lồng ngực. Đội ngũ điều dưỡng dụng cụ chuyên nghiệp, thuần thục, nhanh nhẹn, chính xác, thường xuyên cập nhật nâng cao kiến thức, chuyên môn tay nghề, phối hợp chặt chẽ với các khoa phòng khác trong bệnh viện, nhất là với khoa ngoại lồng ngực để đảm bảo cho người bệnh trải qua phẫu thuật được an toàn nhất, với tinh thần trách nhiệm cao nhất, tận tình chu đáo, mang lại hiệu quả tốt nhất cho người bệnh. Bên cạnh đó, Ban Giám đốc Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch cũng đã chú trọng xây dựng cơ sở vật chất cho khoa gây mê hồi sức khang trang, sạch đẹp. Trong đó có 4 phòng mổ và 15 giường hồi sức ngoại cùng với trang thiết bị, máy móc hiện đại, y dụng cụ, thuốc men đầy đủ để đảm bảo công tác gây mê hồi sức và phục vụ người bệnh được chu đáo khi người bệnh được trải qua phẫu thuật tại Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch. Thực hiện tốt phương châm giúp người bệnh được phẫu thuật gây mê hồi sức an toàn, hiệu quả, hồi phục sớm. Khoa ngoại lồng ngực của Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch chúng tôi được thành lập từ tháng 12 năm 2004 và từ đó cho đến nay khoa chúng tôi đã không ngừng phát triển và lớn mạnh, đã trở thành một địa chỉ phẫu thuật lồng ngực tin cậy cho các bệnh nhân trong cả nước. Qua hơn 14 năm qua thì chúng tôi đã thực hiện thành công trên 10.000 ca phẫu thuật với cái tỷ lệ tai biến rất là thấp, dưới 1%. Khoa ngoại lồng ngực của chúng tôi vừa là cơ sở điều trị, vừa là cơ sở thực hành đào tạo cho các học viên sau đại học của Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và các bác sĩ chuyên ngành ngoại lồng ngực của các bệnh viện bạn. Về nhân sự thì khoa của chúng tôi có các bác sĩ điều dưỡng được đào tạo chính quy và chuyên sâu. Đa số các bác sĩ đều có trình độ sau đại học, gồm có các tiến sĩ, bác sĩ chuyên khoa 2, các thạc sĩ chuyên ngành về ngoại lồng ngực. Các bác sĩ thì thường xuyên được đào tạo và nâng cao trình độ, được tham gia các hội nghị trong và ngoài nước. Về cơ sở vật chất, khoa ngoại gồm có 2 khoa với gần 100 giường bệnh tọa lạc trên 2 tầng lầu của tòa nhà rộng rãi, và đặc biệt là có khoa ngoại dịch vụ, mỗi phòng chỉ có 1 giường bệnh với đầy đủ tiện nghi, thuận tiện cho việc chăm sóc của bệnh nhân sau mổ và tránh lây nhiễm chéo giữa các bệnh nhân. Về thế mạnh, khoa chúng tôi thực hiện rất thành thạo các phẫu thuật tiên tiến cũng như các phẫu thuật phức tạp, bao gồm các phẫu thuật nội soi cắt thùy phổi, phẫu thuật nội soi cắt giảm thể tích phổi, phẫu thuật nội soi trung thất, phẫu thuật nội soi bóc vỏ phổi, đặc biệt là phẫu thuật cắt nối và tạo hình khí phế quản. Khoa giải phẫu bệnh Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch được thành lập từ năm 1980 thì hiện nay khoa giải phẫu bệnh đã thực hiện được hết tất cả những cái kỹ thuật phân ngành giải phẫu bệnh, ví dụ như giải phẫu bệnh cơ bản, giải phẫu bệnh về hóa môn miễn dịch và giải phẫu bệnh bệnh học phân tử. Hiện nay khoa giải phẫu bệnh đã thực hiện được rất là nhiều những cái chẩn đoán và những kỹ thuật mà những chuyên khoa phổi nơi khác không thực hiện được. Ví dụ như chẩn đoán viêm phổi do pneumocystis carinii, ví dụ như là định lượng tế bào viên trong đàm để phục vụ cho những cái chẩn đoán và tiên lượng điều trị cho những cái bệnh mãn tính của phổi, ví dụ như COPD, hen suyễn. Đã có những cái số lượng chẩn đoán đột biến gen EGFR trong ung thư phổi không tế bào nhỏ mà cao nhất nước, tức là khoảng trên 1.000 ca một năm. Những năm sắp tới và tương lai rất gần đây thì nhờ sự tài trợ của Luxembourg, của chính phủ Việt Nam thì khoa giải phẫu bệnh sẽ được trang bị nhiều những cái máy móc kỹ thuật mới, ví dụ như là máy hóa môn miễn dịch tự động,
có nhuộm fix, tức là nhuộm lai ghép gen tại chỗ, và những máy như là giải trình tự gen thế hệ mới Next Generation Sequencing. Nhờ đó chúng tôi có thể là chẩn đoán được những cái bệnh lý sâu rộng hơn về chuyên khoa phổi. Thí dụ như là chẩn đoán hết được những cái đột biến gen, những cái biến đổi sinh học của ung thư phổi, hoặc là những cái bệnh lý mà hiện nay chúng ta còn có nhiều vướng mắc, ví dụ như bệnh phổi mô kẽ, những cái bệnh phổi không lao, hoặc là ngay cả những cái chuyên ngành lao, những cái ca chẩn đoán lao khó cũng vẫn có thể chẩn đoán được. Và tương lai gần thì khoa giải phẫu bệnh có thể giúp nâng cao được cái khả năng chẩn đoán sâu rộng của chuyên khoa phổi, đạt được 3 cái tiêu chí quan trọng. Thứ nhất là chẩn đoán dương tính của bệnh, thứ hai là chẩn đoán tiên lượng của bệnh, và thứ ba là chẩn đoán dự đoán điều trị của bệnh. Nhờ những cái tiêu chí đó là có thể điều trị một cách sâu rộng hơn tất cả những cái bệnh lý mà hiện nay còn vướng mắc trong cái chuyên khoa phổi. Cái sự phát triển của khoa trong tương lai gần sẽ đáp ứng đầy đủ những cái nhu cầu về chẩn đoán, về điều trị trong chuyên khoa phổi hiện nay trong vùng phía Nam và đặc biệt trong cả nước. Khoa nội soi phế quản của Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch là một trung tâm đạt uy tín và chất lượng cao trong nội soi chẩn đoán và điều trị các bệnh về phổi. Khoa được trang bị hệ thống nội soi hiện đại, cao cấp nhất hiện nay để phục vụ công tác chẩn đoán và điều trị cho hơn 7.000 lượt nội soi mỗi năm từ khắp các tỉnh thành giới thiệu tới. Nội soi can thiệp điều trị là thế mạnh nổi bật của Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch so với những nơi khác. Mỗi năm có khoảng hơn 40 ca dị vật phế quản được ghép thành công. Khoa cũng tiến hành nong khí phế quản, đặt stent cho những ca bị chích hẹp khí phế quản do di chứng lao hoặc ung thư, cắt đốt u khí phế quản bằng nhiệt đông cao tầng, phẫu đông và sắp tới là bằng laser. Trong đó, phẫu đông là một liệu pháp điều trị can thiệp mà Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch là nơi duy nhất trong cả nước được trang bị. Bên cạnh đó, khoa cũng phụ trách công tác đào tạo về nội soi phế quản cho các bệnh viện ở khu vực Trung Bộ và Nam Bộ. Đặc biệt, Hội Bệnh phổi Pháp Việt cũng đã gửi 2 bác sĩ người Pháp đến học nội soi tại đây. Thì đến năm 2016, Sở Y tế đã cho phép khoa sinh hóa thực hiện kỹ thuật Quantiferon Gold Plus. Đây là một kỹ thuật miễn dịch tiên tiến nhất hiện nay trên thế giới để chẩn đoán lao tiềm ẩn. Thì xét nghiệm này sẽ được dùng chủ yếu là cho các nhóm đối tượng du học sinh, hoặc là những người xuất cảnh, hay là những bệnh nhân cần ghép tạng, hoặc là những người cần để thụ tinh trong ống nghiệm. Ngoài ra thì đây cũng là một trong xét nghiệm giúp cho các bác sĩ có thể dựa vào đó để góp phần chẩn đoán thêm cho những trường hợp lao khó khi mình không còn những cái phương cách nào khác, mình có thể dùng nó để mà cộng thêm với những xét nghiệm đang có để mà hướng tới một cái lao cho bệnh nhân. Thì khoa xét nghiệm miễn dịch đó đang có một cái phòng quản lý chất lượng và có nhân viên quản lý chất lượng đảm bảo chất lượng xét nghiệm cho khoa, cùng với sự hỗ trợ của các đội ngũ, các bác sĩ, cử nhân, kỹ thuật viên, hộ lý tận tâm nhiệt tình thì luôn hướng tới mục tiêu chất lượng xét nghiệm trên hết. Với hệ thống máy miễn dịch và huyết học hiện đại, cùng với cái thực hiện nội kiểm và ngoại kiểm thường xuyên, thì khoa luôn luôn cố gắng thực hiện xét nghiệm cho bệnh nhân nhanh chóng và chính xác nhất để đáp ứng được chẩn đoán và điều trị bệnh nhân ngày càng tốt hơn. Thì khoa sinh hóa phối hợp cùng với các khoa cận lâm sàng khác trong bệnh viện luôn cố gắng tìm kiếm và cố gắng thực hiện những cái xét nghiệm tiên tiến nhất để phục vụ bệnh nhân. Khoa phục hồi chức năng Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch với không gian rộng rãi, thoáng mát, hiện đại, thân thiện môi trường tự nhiên, xanh mát, sạch đẹp. Khoa thực hiện khám và điều trị phục hồi chức năng các bệnh lý về hô hấp như bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, hen phế quản, tổn thương thần kinh trung ương,
trước và sau phẫu thuật ngoại lồng ngực các bệnh lý khác như viêm phổi, áp xe phổi, giãn phế quản. Phác đồ điều trị cho từng cá nhân tùy theo khả năng của họ nhằm hoàn trả lại một cách tối đa chức năng hô hấp đã bị giảm hoặc mất của người bệnh, tăng cường khả năng còn lại để giảm hậu quả của tàn tật. Với nhận thức được đối tượng phục vụ của bệnh viện đa phần là bệnh nhân bị bệnh phổi nặng, bệnh mãn tính, nên Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch luôn chú trọng đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị hiện đại, đạt chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm tại khoa dinh dưỡng Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch. Căng tin bệnh viện luôn xây dựng các chế độ ăn khoa học, ngon miệng, phù hợp với từng cá nhân người bệnh và người khỏe mạnh, để không những phục vụ bệnh nhân mà còn phục vụ cho người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế, sinh viên học sinh đến công tác, học tập tại Bệnh viện Phạm Ngọc Thạch. Cảm ơn quý cô bác đã chọn và sử dụng dịch vụ của bệnh viện chúng tôi. Mọi góp ý của quý cô bác là động lực cho sự phát triển và nâng cao chất lượng của chúng tôi.